Rồi hôm nay là xe này là qua thay viền áo cho anh em. Xe này là xe này là xe Trung Quốc, thì bây giờ là anh này qua thay viền áo loại 1 bên mình là 8.1 á. Thì viền áo là 8.1, công ráp là 2 xị. Rồi chóa trước sau là 130. Anh này thì không lấy tem. Rồi bây giờ là mình sẽ tiến hành mình tháo hết viền áo này ra. Feel uninvited. Left your home in West LA. I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me, yeah. She needs to know I love her. I wonder if we'll make it through this summer. Bây giờ á là do mấy cái đồ này là đồ thường nên là nó bị bít mấy cái lỗ này. Bây giờ mình phải lấy cái máy mài, mình mài để cho nó mấy cái lỗ này nó thông thoáng ra. Bây giờ là lấy cái vít đâm nó ngoài trước. Nó đâm nó qua nhưng mà lát hồi mình để vô nó vẫn không ngon nên bắt buộc mình phải mài. Rồi mình bước cái máy này. Sẵn cái lỗ này bự ra dễ đắp luôn. Just wanna touch like back when we were younger. Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me. Nè bên đây vô nè anh em. Nè, bên đây là vô nó khít rồi nè, anh em thấy không? Nè, cái khúc chỗ này nè, là vô rồi nè. Còn bên đây nữa. Bên đây là có thể là bây giờ cái bát này nó mập quá nó không vô được nè. Bây giờ cái bát này mập quá nè. Nè bên đây là vô nè. Bây giờ mình làm cho cái bát này nó ốm lại và làm cho cái lỗ này không cái lỗ này nó mập ra. Giờ làm cho bát này nó ốm lại chứ. Má mà bây giờ mà anh em kỹ nha, làm cái bát này á là anh em phải kỹ, cẩn thận là nó gãy luôn cái bát này á. Tại cái bát này nó đã ai lắm rồi. Nên bởi vì giờ mình chỉnh cho nhẹ thôi. Cẩn thận là nó gãy luôn cái bát đó. Rồi nè anh em, bây giờ á, để mà anh em mà có thể ráp cái mua đồ mà nó khít đó, mà nó đẹp á, thì anh em mài bớt cái khúc chỗ này nha. Để giờ mình mài cho anh em coi. Đây quay gần gần nha. Nè anh em mài cái khúc chỗ này là cho nó đừng có mập quá. Rồi, giờ còn cái phần trên đây nè, anh em mài cho nó ấy xuống. Anh em mài cái lỗ cho nó rộng về hướng dưới đây nè, 2 lỗ 2 bên luôn. Thì nó dễ đáp hơn, với lại nó khít hơn nữa. Nè, ví dụ như vậy đúng không? Giờ mình đổi đậu đó, mình đổi cái đầu tròn cho dễ làm. Mình đổi cái đầu tròn giống như nè, thì mài nó ok hơn.
Không, nọ này không cũng là cái clip này cũng mấy phút rồi. Clip này trên 10 phút. Chuyện nhỏ mà. Sợ nó dài quá. Có gì cắt bớt. Không chắc con cờ đó làm chừng 15 phút là ngày đẹp. Thì mấy cái này đâu có cần kỹ đâu, mấy cái clip này đâu cần kỹ đâu. Chỉ cần coi cho nó coi chơi vui được rồi. Mấy cái khúc này mới quan trọng, là khúc nói với chỉ ra nè mới quan trọng, đúng không? Đó. Đó, mài cho. Đó, mấy cái phần này mới là cái phần quan trọng chỉ ra. Bên kia đã vô rồi, giờ thử bên này. Rồi như vậy là nó cũng đã ok đó. Dạng áo này nó có mức độ rồi nha anh em, chứ không có thể làm nè như vậy là nó đã vô nè, là có nghĩa là nó bị chêm ở trên đây chứ không phải là nó đã không vô. Dạng áo này có mức độ nha anh em, chứ không phải là giống jean đâu. Cố gắng làm là có mức độ thôi nha. Đó. Ở chỗ này nè anh em, quay vô đây. Nếu mà anh em mà ví dụ như mấy chỗ mà nó kiểu bị giống vậy nó bít cái lỗ á, là anh em cắt luôn nha, không sao đâu. Nó không cắt cái khúc chỗ này, nó cũng không có bị rung đâu, cứ cắt thoải mái. Dạng áo này phát mà. Đó. Cứ cắt thoải mái, cắt luôn chứ không có sợ gì đó. Cắt kiểu đó thì cũng không bị sao á. Đó. Vậy vô vậy. Đủ cái bát 5 phút này nữa. Quay chỗ này cho người ta coi tài. Anh em thấy cái khúc chỗ này nè là nó đã sát rồi đúng không? Thì đúng cái lỗ rồi. Chỗ này nó hơi lệch một chút xíu nè. Chỗ này nó hơi lệch một chút xíu là mình sẽ lấy nè. Không, giờ mày quay chỗ này nè là mày mới thấy. Đó. Cái chỗ này nó hơi lệch một chút xíu, vô cái lỗ nó hơi lệch chút xíu, mình sẽ mài bớt chỗ này đi. Đó anh em thấy không? Nó hơi lệch chút xíu thì mình sẽ mài bớt. Để vô là nó ok rồi. Mình mài nó hơi dương chút mà. Đó, về vô bắt nóc chỗ này. Với, ngay chỗ này nó hợp lý nè. Anh em thấy không? Tại hồi nãy là không có đút vô được cái lỗ này nha. Nó không có đút vô được cái bát này. Bây giờ đã mài đút vô được rồi nè. Some trouble when he's around, my problems seem like double. His stupid eyes put me on ice, so no, don't slow me down, don't wanna do this solo. Cái chỗ này nè anh em, ví dụ như cái đồ mình là đồ thường không phải đồ zin á, thì anh em có thể là lấy một cái bát kẹp anh em gắn vô đây. Để giờ mình lấy cái bát kẹp mình gắn vô cho anh em coi. Gắn một cái bát kẹp xong rồi lấy một con ốc gắn vô. Nào, một cái bát kẹp bình thường để vô đây, để vô đây đúng không? Rồi lấy một con ốc dài khoảng tầm như đây. Đâu có mẹ ha. Một con ốc dài khoảng tầm nhiêu đây đi, dài khoảng tầm nhiêu đây là hợp lý nè. Đó, con ốc dài khoảng tầm nhiêu đây gắn vô. Rồi bây giờ con ốc khoảng tầm dài như đây đúng không? Giờ mình gắn cái này vô trước, rồi mình lấy con ốc đó mình siết. Là cái chóa này tự động nó cứng rồi.
Đó. Vô là cái này cứng nè, cứng ngắt nè. Không. Rồi giờ ráp cái đầu vô. Nè anh em, bây giờ là cúc này nó bị cạn anh em thấy không? Là bây giờ mình phải cắt bớt bỏ cúc này. Đó, cạn anh em. Đó. Giờ là mình sẽ tháo ra mình cắt bớt. Bây giờ mình sẽ lấy cưa mình cắt cho nó nhanh. Rồi mình sẽ mài lại cho nó đẹp sau. Chứ mài không biết chừng nào mới xong. Chứ đâu có thể nào đẹp hơn được. Tại đây mình cắt chế, cắt bỏ bớt. Má chưa. Đĩ mẹ nó đụng ra tới ngoài đây luôn. Nếu mà tới khúc này thì được nè. Bây giờ cho nó xuống tới đây. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me. Rồi đây là dàn áo xanh ngọc ráp lên xe quay tại chỗ mình nha anh em. Dàn áo 8.1 nha. Này là ráp lên xe Trung Quốc nha anh em ơi. Này mình quay sơ sơ cho anh em coi thôi nha. Này dàn áo bên mình bán có 8.1 thôi nha anh em. Rồi giờ mình quay vậy thôi, sơ sơ thôi, lẹ lẹ cho anh khách về ảnh đi làm nữa. Rồi ok.